Bạn đã bao giờ tự hỏi điều gì xảy ra sau khi chúng ta rời xa cuộc đời này? Liệu cái chết có phải là dấu chấm hết, hay đó chỉ là một cánh cửa dẫn đến một hành trình mới? Có những đứa trẻ nói về ký ức của một kiếp sống khác, những giấc mơ kỳ lạ khiến ta như sống trong một cuộc đời chưa từng biết. Phải chăng đây là bằng chứng cho một hiện tượng mà Phật giáo gọi là luân hồi? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá luân hồi là gì, liệu nó có thực sự tồn tại? Và quan trọng hơn, làm thế nào để thoát khỏi vòng sinh tử đầy khổ đau này? Hãy cùng tôi tìm hiểu trong video này để giải đáp tất cả những thắc mắc xoay quanh hiện tượng kỳ bí nhưng đầy ý nghĩa này. Trong Phật giáo, luân hồi được hiểu là sự tái sinh liên tục của chúng sinh qua nhiều kiếp sống, xoay quanh vòng sinh tử không dứt. Đây là kết quả của nghiệp lực, tức những hành động, lời nói và ý nghĩ mà chúng ta tạo ra trong mỗi kiếp sống. Chính nghiệp lực này dẫn dắt chúng ta vào các cõi tái sinh khác nhau. Phật giáo dạy rằng có 6 cõi luân hồi, nơi chúng sinh có thể tái sinh tùy thuộc vào nghiệp đã tạo. 1. Cõi trời, đây là cõi của sự an lạc và hạnh phúc tột cùng, nơi các vị thần sống thọ hưởng phước báu lớn lao. Tuy nhiên, ngay cả ở cõi này, khi phước báo hết, họ vẫn phải tái sinh. 2. Cõi người, là cõi cân bằng nhất giữa khổ đau và niềm vui. Đây cũng là cõi lý tưởng để tu tập và chuyển hóa nghiệp, vì con người có đủ nhận thức và khả năng thực hành thiện pháp. 3. Cõi Atula, nơi đầy ganh ghét và tranh đấu, dành cho những chúng sinh mang tâm đố kỵ, dù vẫn còn phước báu nhất định. 4. Cõi súc sinh, dành cho những nghiệp thiếu trí tuệ, nơi các chúng sinh phải chịu nhiều khổ đau, bị chi phối bởi bản năng sinh tồn. 5. Cõi ngạ quỷ, cõi của đói khát, dằn vặt, dành cho những chúng sinh bị chi phối bởi lòng tham lam không đáy. 6. Cõi địa ngục, cõi đau khổ nhất, nơi các chúng sinh phải chịu đựng sự hành hạ tương ứng với những nghiệp ác mà họ đã gây ra. Dù ở cõi nào, không ai thoát khỏi vòng luân hồi nếu chưa đoạn trừ được tham, sân, si. Vì vậy, Đức Phật đã chỉ ra rằng, mục tiêu tối thượng không phải là tìm một cõi tốt hơn để tái sinh, mà là đạt đến sự giải thoát khỏi vòng sinh tử đầy đau khổ này. Vậy làm sao để hiểu rõ hơn về nghiệp lực và vai trò của nó trong luân hồi? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sâu hơn ở các phần sau. Để hiểu rõ hơn về luân hồi, tôi muốn kể cho bạn nghe một câu chuyện có thật, từng gây chấn động giới nghiên cứu tâm linh trên toàn thế giới. Đó là câu chuyện về cậu bé Titu, sống tại một ngôi làng nhỏ ở Ấn Độ, người đã làm cả gia đình và dân làng kinh ngạc khi nhớ lại tiền kiếp của mình. Titu mới 4 tuổi nhưng thường xuyên nhắc đến một nơi tên là Agra cách nhà cậu hàng trăm cây số. Cậu kể rằng mình từng sống ở đó với một gia đình khác và là chủ của một cửa hàng bán thiết bị điện. Cậu còn nhớ mình đã bị sát hại bởi chính một người quen trong một vụ tranh chấp. Ban đầu, gia đình Titu nghĩ đó chỉ là trí tưởng tượng của trẻ con, nhưng những chi tiết cậu kể lại quá cụ thể, đến mức không thể bỏ qua. Cậu bé mô tả chính xác cửa hàng mình từng sở hữu, dáng vẻ của hung thủ, và thậm chí cả cách mà anh ta bị giết một viên đạn bắn thẳng vào đầu. Điều đáng kinh ngạc là, Titu có một vết bớt ngay trên trán, đúng vị trí mà viên đạn được cho là đã xuyên qua trong kiếp trước. Vì quá tò mò, gia đình quyết định đưa Titu đến Agra. Khi đến nơi, cậu bé lập tức nhận ra cửa hàng mà mình từng nhắc đến, dù đây là lần đầu tiên cậu đặt chân đến thành phố này. Cậu mô tả chính xác từng góc nhỏ của cửa hàng và thậm chí còn nhận ra người nhà của kiếp trước, khiến tất cả mọi người không khỏi bàng hoàng. Sau đó, câu chuyện về cái chết của kiếp trước cũng được xác minh, trùng khớp hoàn toàn với lời kể của Titu. Câu chuyện này đã khiến các nhà khoa học và nhà nghiên cứu tâm linh không khỏi kinh ngạc. Nó không chỉ khơi gợi niềm tin vào luân hồi mà còn là minh chứng cho thấy rằng cái chết không phải là dấu chấm hết. Không chỉ những câu chuyện như của Titu, chính Đức Phật cũng là minh chứng sống động về luân hồi. Sau khi đạt được giác ngộ dưới cội Bồ Đề, Đức Phật nhớ lại toàn bộ những tiền kiếp của mình qua hàng trăm đời trước. Ngài kể rằng, Ngài từng là một nhà vua, một thương nhân, một người nghèo khổ, và thậm chí là một con vật. Một câu chuyện nổi tiếng trong kinh điển Phật giáo kể về một kiếp trước của Đức Phật, khi Ngài còn là một chú thỏ nhỏ trong khu rừng. Vì lòng từ bi, chú thỏ đã hy sinh chính mình để cứu giúp một người hành khất bị đói là. Hành động ấy thể hiện tâm Bồ Đề và đã gieo duyên để chú thỏ dần dần tích lũy đủ công đức,
qua nhiều kiếp sống mà cuối cùng đạt được quả vị Phật. Chính nhờ khả năng nhìn thấy và hiểu rõ luân hồi, Đức Phật đã nhận ra rằng vòng luân hồi không chỉ là một chuỗi sống chết đơn thuần. Đó là một hệ quả của nghiệp lực những hành động, suy nghĩ và lời nói mà chúng ta tạo ra trong từng giây phút sống. Nếu nghiệp xấu dẫn dắt, chúng ta bị tái sinh vào những cõi khổ đau. Nhưng nếu biết tu tập, hành thiện, ta có thể tái sinh vào những cõi tốt đẹp hơn, hoặc thậm chí vượt ra khỏi vòng sinh tử, đạt đến niết bàn nơi không còn đau khổ hay tái sinh nữa. Hai câu chuyện này không chỉ giúp chúng ta hình dung rõ hơn về luân hồi, mà còn đặt ra câu hỏi, làm sao để chúng ta thoát khỏi vòng sinh tử này? Câu trả lời sẽ nằm trong phần tiếp theo, khi chúng ta khám phá ý nghĩa thực sự của nghiệp lực và con đường giải thoát mà Đức Phật đã chỉ dạy. Để hiểu rõ hơn về luân hồi, chúng ta không thể không nhắc đến khái niệm nghiệp lực, karma. Đây chính là nguyên nhân sâu xa dẫn dắt chúng sinh tái sinh vào các cõi khác nhau. Theo giáo lý nhà Phật, nghiệp là kết quả của hành động, lời nói và ý nghĩ của mỗi chúng ta. Mỗi việc ta làm, dù nhỏ hay lớn, đều để lại dấu ấn trong tâm thức, tạo nên những năng lượng dẫn dắt ta đến những kiếp sống tương lai. 3 loại nghiệp chính. Đức Phật phân loại nghiệp thành 3 nhóm chính. 1. Nghiệp thiện, những hành động xuất phát từ tâm từ bi, không làm tổn hại đến mình và người khác, như bố thí, giúp đỡ, hay hành thiền. Nghiệp thiện dẫn dắt chúng ta đến các cõi an lành, như cõi người hoặc cõi trời. 2. Nghiệp ác, những hành động xuất phát từ tham, sân, si, như sát sinh, trộm cắp hoặc nói dối. Nghiệp ác là nguyên nhân dẫn đến tái sinh vào các cõi đau khổ như địa ngục, ngạ quỷ hay súc sinh. 3. Nghiệp trung tính, những hành động không quá tốt cũng không quá xấu, thường mang lại những kết quả không rõ rệt, như các thói quen hàng ngày mà ta không để tâm đến. Trong kinh điển, Đức Phật đã giảng rằng, khi một người qua đời, tâm thức của họ không biến mất. Thay vào đó, nó mang theo tất cả nghiệp đã tạo trong đời sống hiện tại và các kiếp trước để quyết định nơi họ sẽ tái sinh. Hãy tưởng tượng nghiệp như những hạt giống được gieo trồng trong tâm thức, hạt nào đã được tưới nước đầy đủ sẽ nảy mầm và trở thành kết quả đầu tiên. Ví dụ, một người sống cả đời làm việc thiện, giúp đỡ người khác, thì khi họ qua đời, những hạt giống thiện nghiệp sẽ trổ quả, dẫn họ đến những cõi an lành. Ngược lại, nếu một người luôn gây tổn hại, thì các nghiệp xấu sẽ nảy mầm, dẫn họ đến những cõi đau khổ. Trong Kinh Túc Sanh Truyện, Đức Phật từng kể về một người đàn ông giàu có nhưng rất keo kiệt và ác độc. Khi ông qua đời, tâm tham lam và sân hận đã tạo ra nghiệp xấu, khiến ông tái sinh làm một con chó bị bỏ rơi. Ngược lại, một người nghèo khổ nhưng sống đời lương thiện và biết bố thí, sau khi qua đời, đã tái sinh làm một vị thiên nhân trong cõi trời, thọ hưởng phước báu. Điều này cho thấy rằng, luân hồi không phải là sự ngẫu nhiên, mà hoàn toàn dựa trên quy luật nhân quả, gieo nhân nào, gặt quả ấy. Tuy nhiên, Đức Phật dạy rằng, mục tiêu tối thượng của con người không chỉ là tích lũy nghiệp thiện để tái sinh vào cõi tốt hơn, mà là giải thoát hoàn toàn khỏi luân hồi. Đây là khi chúng ta vượt qua được mọi nghiệp lực, không còn bị ràng buộc bởi tham, sân, si, và đạt đến niết bàn nơi chấm dứt khổ đau và tái sinh. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu con đường tu tập mà Đức Phật đã chỉ dạy để vượt qua nghiệp lực và đạt được giải thoát. Hãy cùng tiếp tục. Khi nhận ra luân hồi là kết quả của nghiệp lực và vòng sinh tử này chỉ mang đến khổ đau, Đức Phật đã chỉ ra một con đường vượt thoát. Đó chính là con đường bát chánh đạo, The Noble Eightfold Path, con đường trung đạo giúp chúng ta chấm dứt mọi nghiệp lực và đạt được sự giải thoát hoàn toàn khỏi luân hồi. Bát chánh đạo con đường 8 nhánh. Con đường này bao gồm 8 yếu tố, chia thành 3 nhóm lớn, giới, định và tuệ. 8 yếu tố ấy không chỉ giúp chúng ta giảm bớt khổ đau trong hiện tại mà còn dần đoạn trừ nghiệp lực, không tạo thêm nhân duyên tái sinh. 1. Giới, đạo đức. Giới là nền tảng của sự giải thoát, giúp thanh lọc thân và khẩu, bao gồm chánh ngữ, lời nói chân thật, không nói dối, không nói lời gây chia rẽ hay tổn thương. Chánh nghiệp, hành động thiện lành, tránh sát sinh, trộm cắp và tà dâm. Chánh mạng, nuôi sống bản thân bằng nghề nghiệp chân chính, không gây hại cho chúng sinh. Việc giữ gìn giới giúp chúng ta tạo nên nghiệp thiện, giảm thiểu nghiệp xấu và là bước đầu để bước ra khỏi vòng luân hồi. 2. Định, thiền định.
Định giúp tâm trí ổn định, sáng suốt, không bị chi phối bởi cảm xúc tiêu cực. Chánh tinh tấn, siêng năng tu tập, ngăn chặn điều ác, làm điều lành. Chánh niệm, giữ tâm an tịnh, tỉnh thức trong mọi hành động và suy nghĩ. Chánh định, tập trung vào một đối tượng thiền định, phát triển sự tỉnh giác cao nhất. Khi tâm trí an định, chúng ta nhìn thấy rõ bản chất của mọi sự vật rằng chúng đều vô thường, khổ và không có tự ngã. 3. Tuệ, trí tuệ. Trí tuệ là chìa khóa để giải thoát khỏi vô minh, bao gồm chánh kiến, hiểu rõ về nhân quả, nghiệp lực và bản chất của luân hồi. Chánh tư duy, suy nghĩ chân chính, hướng đến từ bi và trí tuệ, không để tâm vướng vào tham lam hay sân hận. Chỉ khi có trí tuệ, chúng ta mới có thể thấy rõ vòng luân hồi là gì, vì sao nó trói buộc chúng ta, và làm thế nào để thoát khỏi nó. Hãy nhìn vào cuộc đời của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Ngài sinh ra trong một gia đình hoàng tộc giàu sang, hưởng đầy đủ mọi phước báu của cõi người và cõi trời. Nhưng Ngài nhận ra rằng, dù ở bất kỳ cõi nào, chúng sinh đều không tránh khỏi già, bệnh, chết và tái sinh. Vì vậy, Ngài đã từ bỏ tất cả để tìm con đường giải thoát khỏi vòng sinh tử. Dưới cội Bồ Đề, thông qua thiền định sâu sắc và trí tuệ giác ngộ, Ngài đã nhận ra nguyên nhân của khổ đau là tham, sân, si. Ngài thấy rõ rằng nghiệp lực chính là sợi dây ràng buộc chúng ta trong luân hồi. Từ đó, Ngài đạt được giải thoát hoàn toàn, không còn bị chi phối bởi nghiệp, không tái sinh, và sống trong trạng thái an lạc vĩnh hằng của Niết Bàn. Bài học dành cho chúng ta. Con đường bát chánh đạo không phải là điều gì cao xa chỉ dành cho những bậc xuất gia. Ngay cả những người sống đời thường như chúng ta cũng có thể thực hành từng bước nhỏ, từ việc giữ giới, sống có đạo đức, đến việc thiền định và phát triển trí tuệ. Điều quan trọng là, mỗi hành động, lời nói hay suy nghĩ của chúng ta trong hiện tại đều là hạt giống cho tương lai. Nếu biết gieo những hạt giống thiện lành, ta không chỉ mang lại hạnh phúc trong đời sống này mà còn chuẩn bị cho một kiếp sống tốt đẹp hơn. Và cuối cùng, nếu kiên trì tu tập, chúng ta cũng có thể vượt qua mọi ràng buộc của nghiệp lực, chấm dứt vòng luân hồi đau khổ. Như vậy, luân hồi không phải là một khái niệm trừu tượng xa vời, mà là quy luật nhân quả vận hành trong từng suy nghĩ, lời nói và hành động của chúng ta mỗi ngày. Qua câu chuyện về luân hồi và giáo lý của Đức Phật, chúng ta có thể hiểu rằng, sống một đời thiện lành. Tỉnh thức không chỉ giúp cải thiện cuộc sống hiện tại mà còn tạo dựng tương lai tốt đẹp, thậm chí mở ra con đường thoát khỏi vòng sinh tử. Điều quan trọng là hãy bắt đầu ngay hôm nay. Chúng ta không cần phải làm những việc vĩ đại, chỉ cần từ những việc nhỏ như sống chân thật, không làm tổn thương người khác và giữ tâm trong sáng. Từng bước một, những hạt giống thiện lành sẽ nảy mầm, giúp ta tiến gần hơn đến sự an lạc và giải thoát. Nếu bạn thấy video này hữu ích và mong muốn tìm hiểu thêm về Phật Pháp cũng như cách áp dụng vào đời sống, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh. Đây chính là cách để lan tỏa những giá trị tốt đẹp đến nhiều người hơn. Và để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Bạn có tin vào luân hồi hay không? Hay bạn có câu chuyện nào muốn chia sẻ về nghiệp lực và tái sinh? Tôi rất mong được lắng nghe và cùng bạn tìm hiểu sâu hơn trong những video sắp tới. Cuối cùng, hãy đón chờ video tiếp theo, nơi tôi sẽ giải đáp câu hỏi thú vị, Niết Bàn trạng thái an lạc vĩnh cửu thật sự là gì? Đó sẽ là hành trình khám phá một trong những mục tiêu cao cả nhất mà Đức Phật đã chỉ dạy. Cảm ơn bạn đã theo dõi, và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.